Xin chào các bạn trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn cách làm bánh trung thu trứng muối tan chảy. Khi cắt bánh ra, phần nhân bánh chảy nhẹ, mùi trứng muối hòa quyện với mùi bơ, sữa vô cùng thơm ngon và hấp dẫn. Phần nhân kết ta mềm, thơm, vỏ ngoài vàng mềm óng ả. Đây là món bánh thơm ngon khó cưỡng, không thể bỏ qua trong mùa trung thu này. Mời các bạn cùng vào bếp làm ngay món bánh hấp dẫn này với mình nha. Nhớ đăng ký kênh để nhận được những chia sẻ về nấu ăn mới nhất của mình nha các bạn. Đầu tiên mình chuẩn bị trứng muối. Lấy khoảng 5 lồng đỏ trứng muối, rửa qua với rượu cho bớt mùi tanh. Tiếp theo mình phết thêm một ít dầu mè lên mặt trứng cho thơm. Sau đó mình cho vào sửng hấp trong 5 phút. Rồi tắt lửa và để trong nồi thêm 5 phút nữa. Bây giờ lấy trứng ra nè. Mình cho vào máy xay, rồi xay ngay khi trứng còn nóng. Xay thật nhuyễn nhé các bạn. Mình cũng có chia sẻ cách làm trứng muối đó, rất là dễ. Các bạn có thể tham khảo, link mình để dưới phần mô tả video này nha. Xay xong rồi mình để sang một bên. Lát nữa chúng ta sẽ sử dụng cho từng phần. Bây giờ mình sẽ bắt tay vào làm bánh nha. Bánh sẽ có 3 phần. Phần nhân chải, phần nhân mềm và phần vỏ. Mình sẽ làm từng phần và phân chia nguyên liệu theo từng phần để mọi người dễ theo dõi nha. Đầu tiên, mời các bạn tham khảo toàn bộ nguyên liệu để làm phần nhân chải. Về phần này phải để đông cứng trong tủ đông qua đêm để dễ bao nhân, nên các bạn làm trước rồi hãy bắt tay vào làm nhân mềm nha. Bây giờ mình tiến hành làm nhân chải. Đầu tiên quay bơ trong lò vi sóng khoảng 15 giây cho bơ tan chảy hoàn toàn. Sau đó chuẩn bị một nồi nhỏ. Mình sẽ cho vào nồi phần bột Costa. Tiếp theo là bột bắp. Tiếp theo là phần đường đã chuẩn bị. Bây giờ cho nước vào nè. Vừa cho vừa khuấy để các thành phần hòa vào nhau. Khi nào thành hỗn hợp vàng cam như thế này là được. Sau đó cho thêm bơ tan chảy vào. Bột trứng sữa kết ta khi trộn với chút nước sẽ cho ra màu vàng cam đẹp mà còn rất thơm nữa. Mình đem cân 15g trứng muối trong hỗn hợp trứng muối đã xay lúc nãy để riêng ra một cái chén. Nhấc nồi lên bếp. Bật bếp để đun sôi hỗn hợp ở lửa vừa. Vừa đun các bạn vừa khuấy để không bị sát đáy nha. Đun cho đến khi hỗn hợp trở nên sệt hơn. Các bạn quét với dẹt xuống đáy nồi. Nếu thấy hỗn hợp chảy nhanh như thế này là chưa có đạt. Mình tiếp tục đun thêm một chút nữa với lửa nhỏ. Khi thấy hỗn hợp hai bên chảy chậm mà không chập lại với nhau như thế này là được rồi nè. Sau đó mình tắt bếp và cho ngay 15g trứng muối vừa cân vào khuấy đều. Xong rồi, để qua một bên, đợi cho hỗn hợp này nguội một chút. Trong lúc đó mình chuẩn bị một miếng màng bọc thực phẩm trải lên một mặt phẳng. Sau đó đổ hỗn hợp trứng chảy vào chính giữa. Cẩn thận gập đôi màng bọc lại và dùng một miếng cắt bột bằng nhựa để vén hỗn hợp trứng chảy này thành một thanh dài. Từ từ cuộn lại, xoắn nhẹ hai đầu để hỗn hợp không chảy ra. Bây giờ đem cho vào tủ đông khoảng 1 đến 2 tiếng nha. Và đủ thời gian rồi mình lấy phần nhân trong tủ đông ra. Lúc này phần nhân còn khá mềm. Mình dùng dao cắt thành 12 miếng đều nhau. Lấy từng phần, dùng tay vo tròn để tạo thành viên nhân chải. Để vào đĩa, tách rời ra để nhân không bị dính vào nhau. Cẩn thận bọc lại nè. Bọc xong, mình đem bỏ tiếp tục vào tủ đông từ 4 đến 8 tiếng cho nó đông cứng lại nha. Tiếp theo mời các bạn tham khảo phần nguyên liệu để làm nhân mềm Costa. Mình bắt tay vào làm nhân mềm nha. Đầu tiên mình sẽ trộn bột trứng sữa, phần bột Costa vào nè.
cho sữa bột vào nè. Và một cái trứng đã đánh tan vào, khoảng 40 gram đó các bạn. Đến sữa đặc. Khuấy đều thành hỗn hợp sệt như vậy là được. Tiếp theo mình chuẩn bị một nồi nhỏ, cho vào nồi kem tươi, nước cốt dừa, đường, bơ mặn. Đun trên bếp với lửa vừa cho đến khi tan hết bơ và đường. Bây giờ nhấc nồi ra khỏi bếp, rồi đổ ngay hỗn hợp đang nóng này vào chung với hỗn hợp vừa làm khi nãy. Khuấy đều lên nha. Bây giờ mình đổ hỗn hợp này vào lại nồi, đun trên lửa vừa. Vừa đun các bạn vừa khuấy cho đến khi hỗn hợp đặc sệt lại như sên nhân đậu xanh vậy đó. Nhưng mà yên tâm nha, sên loại nhân này nhanh hơn rất là nhiều. Các bạn có thể xem cách mình sên nhân đậu xanh trong clip làm bánh dẻo năm trước. Mình có để link dưới phần mô tả video. Mình đảo cho đến khi nào hỗn hợp đặc và không bị dính phới nữa như thế này là được. Sau đó các bạn cho ngay phần hỗn hợp này vào máy, xay chung với phần trứng muối còn lại trong máy xay lúc ban đầu. Bật máy, đảo, trộn cho đều lại thành phần nhân mềm mịn như vậy là được. Xong rồi, mình đổ hỗn hợp ra tô, dàn đều mặt. Dùng màng bọc thực phẩm bọc sát phần nhân để tránh động nước làm ướt nhân nha. Như thế này nè các bạn. Xong rồi mình đem bỏ vào ngăn mát tủ lạnh cho đến khi nguội hẳn. Phần nhân khi đã nguội rồi, mình chia nhân thành 12 phần bằng nhau, mỗi phần khoảng 22 gram. Phần nhân chải cũng đã đông cứng rồi, mình lấy ra để bao nhân luôn, để tránh làm chảy phần nhân ở giữa. Mỗi lần mình chỉ lấy 2 đến 3 viên nhân chải trong tủ đông ra để bao mà thôi. Hoặc các bạn có thể chuẩn bị một hộp đá đông, đặt nhân chải lên trên để nhân không bị mềm ra trong quá trình bao nhân. Nhân chải phải được bọc hoàn toàn bằng nhân trứng sữa, nhân phải tròn đều và cứng để không bị bung ra trong khi nướng. Vo tròn lại thành viên như thế này. Chúng ta cứ làm tiếp tục cho đến khi hoàn thành 12 viên nhân hoàn chỉnh nha. Sau khi bao toàn bộ nhân chải bằng nhân trứng sữa xong, chúng ta sẽ bọc kín và đem cất toàn bộ 12 viên nhân vào trong tủ đông để nhân cứng lại. Khi đó việc bao vỏ bánh sẽ dễ dàng hơn. Tiếp tục đến công đoạn làm vỏ bánh. Mời các bạn tham khảo các thành phần nguyên liệu để làm vỏ bánh. Trong khi chờ phần nhân đông cứng, mình sẽ tiến hành làm bột vỏ bánh luôn nha. Chuẩn bị một cái thố nè, cho bơ vào. Bơ này đã để mềm ở nhiệt độ phòng rồi. Dùng phới lòng để đánh tan bơ cho mịn nè. Sau đó cho nước đường bánh nướng vào. Rồi đến sữa đặc và trộn đều. Tiếp đó mình rây bột bắp và bột mì, bột custard. Rây tất cả qua rây như thế này. Sau đó trộn đều lên cho bột thật mịn. Tùy vào từng loại bột khác nhau mà có độ hút nước khác nhau. Nếu mà bột quá khô, các bạn có thể cho thêm từng chút nước đường vào và nhào cho đến khi bột mềm mịn và có thể đẩy bột dễ dàng. Như thế này là được nè, như vậy sẽ dễ bao nhân. Bọc lại bằng màng bọc thực phẩm và để bột nghỉ trong 20 phút. Sau 20 phút rồi, mình chia bột đều thành 12 phần vỏ bánh, mỗi phần là 22 gram.
Khi phần nhân đã đông cứng, mình đem ra để bọc vỏ bánh nha. Phần nhân đông cứng thế này thì giúp việc dàn đều vỏ bánh dễ dàng hơn. Lấy phần bột vỏ bánh, xoa nhẹ trong lòng bàn tay cho nó thành hình tròn. Ấn dẹt xuống cho mỏng vừa để gói nhân. Bây giờ mình đặt nhân trứng vào giữa và cẩn thận bao toàn bộ phần nhân lại. Miết bột ở phần cuối để phần bột vỏ bánh bao hoàn toàn nhân nha các bạn. Xong rồi mình vo tròn. Kiểm tra phần vỏ để chắc chắn nó đã bao kín nhân và không có vết nứt nào là đạt. Làm tương tự cho đến hết 12 bánh luôn nha. Trong lúc bao vỏ bánh thì phần nhân bên trong cũng sẽ từ từ mềm ra, vừa để đóng khuôn bánh. Khi bao đến viên nhân cuối cùng, mình sẽ lấy viên nhân đầu tiên để đóng khuôn và làm theo thứ tự các bạn nhé. Mình dùng khuôn 50g, nhỏ xinh như thế này. Lấy một ít bột áo đều trong khuôn bánh. Phần bánh mình cũng áo một chút bột bên ngoài luôn. Hơi vê viên bánh thành hình trụ. Rồi cho vào trong khuôn. Và dùng cùm tay ấn nhẹ cho phẳng phần đáy bánh. Sau đó đặt trên giấy nến. Một tay các bạn giữ khuôn, tay kia ép từ từ xuống và ép chặt. Sau đó giữ yên trong 10 giây để bánh được rõ nét. Sau đó từ từ đẩy phần bánh ra ngoài. Wow, bánh đẹp và sắc nét chưa nè các bạn? Mình thực hiện tương tự cho đến khi hoàn chỉnh 12 bánh nha. Xong rồi nè, mình đã đóng xong toàn bộ số bánh. Bây giờ mình sẽ đặt khai bánh này vào tủ đông khoảng 1 đến 2 tiếng để bánh đông cứng lại. Quá trình đông lạnh này giúp bánh định hình ổn định hơn khi nướng. Bánh không bị phồng chân hay là chảy bánh nướng ra sẽ đẹp hơn. Khi bánh đã đông cứng, mình làm nóng lò ở nhiệt độ 250 độ C, chế độ 2 lửa trên và dưới. Để giảm nhiệt độ của ngọn lửa dưới và tránh đáy bánh bị giãn nở quá mức và biến dạng, mình chuẩn bị thêm một cái khay nướng nè và một miếng lót silicon để nướng bánh. Sau đó mình đặt khay bánh lên đây. Bánh mới lấy ra từ tủ đông ra nên nó hơi khô. Mình sẽ xịt lên mặt bánh một chút nước. Bây giờ mình sẽ đem đi nướng nha. Đặt bánh vào khay giữa của lò nướng và nướng ở nhiệt độ 250 độ C trong vòng 5 đến 6 phút. Các bạn nhớ theo dõi mặt bánh cho đến khi lớp vỏ bánh đục lại và khô thì lấy ra ngoài nha. Bánh cần nướng ở nhiệt độ cao và trong thời gian ngắn để làm cứng và chín lớp vỏ bên ngoài, tạo thành lớp vỏ bảo vệ. Đồng thời nhân bánh vẫn ở trạng thái nhiệt độ thấp, tránh làm biến dạng hoặc vỡ vỏ bánh. Trong khi chờ đợi, mình sẽ đi làm hỗn hợp quét mặt bánh. Rất đơn giản, các bạn lấy một lòng đỏ trứng và thêm vào muỗng cà phê sữa tươi. Khuấy đều. Đợi bánh nướng xong 6 phút rồi mình lấy bánh ra ngoài. Mình sẽ dùng một cọ mềm này để quét ngay một lớp mỏng hỗn hợp trứng này lên mặt bánh. Quét đều hết 12 cái bánh luôn nha. Xong rồi, mình để nguội trong vòng 15 phút để giảm nhiệt độ của nhân bánh và tránh cho lớp vỏ ngoài bị ép do giãn nở vì nhiệt. Sau khi nguội, chúng ta quét thêm một lớp mỏng hỗn hợp trứng lên mặt bánh một lần nữa. Tiếp tục đem đi nướng nha. Lần nướng thứ hai mình sẽ nướng ở nhiệt độ 230 độ C trong vòng 3 đến 4 phút cho đến khi các bạn thấy bánh chín và hoa văn hơi sẫm lại, màu bánh vàng hơn là được. Xong rồi mình lấy bánh ra khỏi lò. Để bánh ra khay cho nguội hẳn nha. Bánh mới nướng xong lên màu vàng đẹp và thơm lắm các bạn ơi. Khi bánh đã nguội hẳn, chúng ta đem bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh nha. Bánh này bảo quản tủ lạnh ăn sẽ ngon hơn và có thể ăn trong vòng 1 tuần. Khi ăn, mình lấy bánh ra và quay trong lò vi sóng tầm 10 giây để có phần nhân tan chảy nha các bạn. Vậy là bánh trung thu trứng muối tan chảy đã làm xong. Mình cùng lấy bánh ra thưởng thức thôi. Mình cắt bánh ra làm đôi để xem thành quả nè. Xem nè các bạn, nhân trứng muối tan chảy vàng ươm nhìn rất thích mắt. Mùi trứng muối, bơ, sữa tỏa ra rất là thơm luôn. Ăn mà ghiền luôn các bạn ơi. Ai mà thích trứng muối chắc chắn không thể bỏ qua món này đâu nha. Món bánh trung thu này tuy có hơi cầu kỳ một chút trong cách làm nhưng không khó. Thành quả đạt được vô cùng xứng đáng và rất đáng để làm thử nha mọi người.
Cảm ơn các bạn đã xem đến cuối video. Nếu thấy video hữu ích nhớ cho mình một like nha. Đừng quên nhấn vào nút đăng ký và cái chuông để nhận được những video mới nhất. Các bạn cũng có thể truy cập website cobaBình Dương.com để xem các công thức nấu ăn dưới dạng bài viết nha. Cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại.